Xin chào tất cả các bạn đã đến với channel của mình là Mimi Slam đây. Hôm nay mình sẽ restock đợt thứ 2 nhé. Đầu tiên là Slam có tên gọi là ngũ cốc ăn sáng đây. Thì Lam này chơi rất là đã vào wiki luôn đấy. Đây các bạn, kêu tiếng rất là đã luôn đấy. Slam này là loại basic Slam chơi rất là dẻo. Các bạn, Slam này thì có một màu sô-cô-la rất là đẹp nha. Đây có thể kéo dài được luôn á. Mình quấn hoa nè. Nhưng mà mình quấn hơi xấu, không có đẹp cho lắm nha các bạn. Rồi tiếp theo Slam này với giá là 20k nha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ qua Lam khác thôi. Lam tiếp theo cũng là một loại basic có tên là cake carrot, có nghĩa là bánh cà rốt đó các bạn. Các bạn có biết bánh cà rốt không? Ăn rất là ngon luôn đấy. Thì Lam này các bạn nhìn nó chơi rất là đã. Các bạn thấy nó hơi bị mới mua về các bạn thấy nó hơi bị cứng cứng phôm, nên mà các bạn kéo á, thì nó không còn cứng nữa. Không, nó rất là dẻo luôn. Nó rất là dẻo luôn á các bạn. Đây, Lam này thì có kim tuyến hạt to màu cam đỏ đấy các bạn. Rồi rất là đẹp và dẻo và bóng nữa. Qua Lam tiếp theo thôi, let's go. Các bạn còn nhớ loại Slam này không? Lam này là Lam quái vật trà xanh, đợt restock đầu tiên mình đã giới thiệu rồi nè, nên mình sẽ chơi thử nha. Lam này thì có nhiều bạn rất là thích nha các bạn. Cái này nó không nghe tiếng được cho lắm. À đây, tại cái dây nghe của mình á, dây tai nghe của mình nó hơi bị trục trặc một chút, không sao. Rồi qua Lam tiếp theo thôi, let's go. Lam tiếp theo có tên là Thiên Đường Tình Yêu. Thì Lam này mình trộn với cát động lực á. Đây có một cái tram trái tim nữa. Chơi Lam này rất là đã luôn á các bạn. Rồi kéo nữa cho chơi, các bạn đừng có sợ nó dính cát nha, tại vì Lam này không có dính cát đâu. Rồi màu nó rất là đẹp luôn, kéo rất là dẻo. Giờ mình qua Lam tiếp theo thôi, let's go. Lam tiếp theo có tên là Poly. Các bạn biết những viên poly không? Cái này là một loại Slam trong chơi cái nhảm đây có những viên poly đủ màu nha. Này thì nó wow rất là đã và nó có bong bóng luôn đấy các bạn. Rồi nếu các bạn thích Lam này hãy ủng hộ mình nha. Qua Lam tiếp theo thôi nào.